Rồi bây giờ đi đến cách 3. Đó là mình dùng cái gì? Dùng phần bù. Thì cái cách này là rất là mạnh đối với những phân số mà sao nó xuất sót nhau. Bây giờ mình ví dụ mình so sánh hai phân số này 2024 2025 và cái phân số là 2025 chia cho 2026 nha. Bây giờ mình để ý này các bạn, với những phân số này sao nó đều nhỏ hơn một nha, phân số này nhỏ hơn một. Như vậy sao cái trường hợp A đi ha, các phân số nhỏ hơn một, nó nhỏ hơn một thì mình làm sao bạn, mình lấy một trừ đi nó, như vậy nè, ta có nè, mình lấy một nè, mình trừ cho bao nhiêu 2024 mình chia cho 2025 nè. Ở đây cũng vậy, mình lấy một trừ cho 2025 chia cho 2026 nha. Kết quả các bạn bằng gì đây? Quy đồng lên, 2025 trừ 2024 thì nó bằng 1 chia cho 2025 và bằng 1 chia cho 2026 nha. Rồi mình thấy sao, tử giống nhau là một rồi, như vậy mẫu sao bạn? Mẫu này nó nhỏ hơn này nhưng nó lớn hơn, như vậy phân số là sao? Phân số số 1 này lớn hơn phân số số 2 nha. Mình sao là v nè, cái số 1 nè, sau đây nó lớn hơn cái số 2, cho nên mình suy ra cái gì, cái số 1 là nó ứng với phân số này ha. Cho nên suy ra là cái gì đây, 2024 phần 2025, sao nữa, nó lại nhỏ hơn 2025 phần 2026 nha. Tức là mình suy với chiều ngược lại. Với các bạn nào chưa hình dung á, thì mình có thể hình dung như thế này nè, đây là cái hình tròn, tổng của nó là 1 nha. Bây giờ mình sẽ có một cái phân số, cái phân số của mình là nó nằm ở đây, đây phân số ban đầu nó nằm ở đây nha. Rồi cái phân số kia cũng vậy, tổng của nó cũng là 1 ha. Cái phân số ban đầu thì nó nằm đây. Khi các bạn lấy 1 mình trừ đi cái phân số nó như vậy, mình trừ cái phần này, cái phần còn lại là cái phần này, đây cái phần còn lại ha. Rồi 1 trừ đi phân số này thì cái phần còn lại nó là cái này. Đó. Như vậy cái phần còn lại á, mà sao nó càng nhỏ thì sao cái phần ban đầu của nó càng lớn. Lên vấn đề đây mình suy vấn đề ngược lại nha. Rồi mình đi đến một cái ví dụ, cái trường hợp là phân số sao bạn, phân số lớn hơn 1, trường hợp hai phân số nó lớn hơn 1. Có cái ví dụ 2025 phần 2024 và 2026 phần 2025 nha. Rồi đối với trường hợp lớn 1 thì sao, mình lấy phân số đó mình trừ đi 1, tại nó lớn 1 rồi, mình trừ bớt đi 1 đi nha. Như vậy thì sao, ta có, mình lấy cái này 2025 chia cho 2024 trừ đi 1, 2026 phần 2025 trừ cho 1. Đấy. Như vậy thì ở đây mình sẽ suy ra cái gì đây, cái này bằng quy đồng lên bằng 24 cộng 5 nó sẽ bằng 1 phần 2024, ở đây bao nhiêu, 1 phần 2025 ha. Rồi ở đây thì mình thấy sao, phân số 1 nè lên số 2 nè vì cái số 1 này các bạn cùng tử rồi, cái số 1 này sao, mẫu nó nhỏ hơn cho nên nó lớn hơn nha. Vì nè số 1 nè nó lớn hơn cái số 2. Đó. Cho nên mình suy ra cái gì, suy ra một cái phân số 1 thì ứng với cái trường hợp này là 2025 phần 2024. Sao các bạn,
nó lớn luôn, nó lớn là hơn cái gì? 2026 phần 2025 nha. Đó, khi mình trừ đi 1 thì quá trình nó tiếp tục nha. Cũng như các bạn thấy nè, mình cũng như vậy, mình có đây là toàn bộ là 1 nè. Cái phân số ban đầu á nó lớn hơn 1, vậy là nó lớn hơn 1 này. Đó, nó bao con hợp cả. Cái phân số thứ hai cũng vậy. Cái phần 1 nè, nó lớn hơn. Đó, phân số này. Đó. Rồi bây giờ khi các bạn trừ 1 cho cả hai bên đó, thì mình trừ bớt cái phần này đi. Trừ bớt đi. Thì cái phần còn lại này nè, nó lớn hơn nè. Thì cái giá trị ban đầu của nó cũng lớn hơn nha. Rồi chúng ta đi đến cách 4. Đó là mình dùng bội chung nhỏ nhất của tử hay là bội chung nhỏ nhất của mẫu nha. Hay là bội chung nhỏ nhất của mẫu. Rồi mình ví dụ nè. Ví dụ mình có 3 phân số, 2/3 nè, 3/5 nè, 5/7 nè. Đó, bây giờ mình so sánh 3 cái phân số này. Đó. Mình sử dụng nè, bây giờ mình làm cả hai luôn nha, cả hai trường hợp làm luôn. Bây giờ các bạn nè, ở đây là ta có nè. Đó. Bội chung nhỏ nhất của tử, cái trường hợp này nha, bội chung nhỏ nhất của tử nè. Thì mình có cái gì đây? Đó là 2, 3, 5 nha. Rồi, bội chung nhỏ nhất của mẫu mình có gì? 3, 5, 7 nha. Rồi, bây giờ mình làm cái trường hợp nhất là đối với trường hợp tử này nha. Đây, mình làm trường hợp A. Tại sao 3 phân số này mình viết lại nè. Bây giờ 3 phân số này mình viết là ở đây là 2/3 nè. Rồi, 3/5 ở đây là 5/7 nè. Đó, làm cho viết lại. Thì các bạn bội chung nhỏ nhất của tử, mình dùng trường hợp này. Như vậy ở đây bạn tử 2 nhân cho 3 nhân cho 5. Rồi, mẫu viết lại nguyên 3, 5, 7 nha. Rồi bây giờ mình kiểm tra. Tử mình đã có 2 rồi, mình nhân cho 3 cho 5 thì với mẫu mình cũng phải nhân lại cho 3 cho 5 nha. Tử đã có 3 rồi thì sao? Nhân cho 2 cho 5. Ở đây mình cũng nhân cho 2 và cho 5 nha. Tử đã có 5 mình nhân 23 thì đây mình cũng nhân cho 2 và nhân cho 3 ha. Rồi tử mình viết y nguyên của nó. Mẫu lúc này mình tính ra nè. 3 là 9, 9 nhân cho 5 45 nha. Ở đây như bạn 5 2 10, 10 nhân cho 5 50. Rồi. Ở đây bao nhiêu? 6, 6 nhân cho 7 là 42 nha. Rồi bây giờ tử đã giống nhau rồi, như vậy sao? Mẫu mình có suy ra cái gì đây? Mẫu nè, cái nào nhỏ nhất đây? Số nhỏ nhất đó, số nhỏ nhất là 42 nè, tới 45 tới 50 nè. Như vậy con số lớn nhất là con số nhỏ nhất như là số 1. Vậy mình suy ra cái gì? Đó, mình sẽ suy ra cái gì đây? Là sao? Cái số 1 nè.
nó nhỏ hơn cái số 3 và nhỏ hơn số 2. Như vậy từ đó mình sẽ suy ra là gì bạn? Ứng với số 1 đó là phân số 3/5, nó nhỏ hơn số 3, đây số 3 là 2/3 và nhỏ hơn số 2 là 5/7 nha. Đây mình viết cái kết quả này để các bạn dễ hình dung nha. Kết quả của nó là gì? 3/5 là nó nhỏ hơn 2/3 là nhỏ hơn 5/7 này nha. Đây kết quả. Đây. Rồi bây giờ mình áp dụng cái gì đây? Mẫu. Rồi mình viết lại 3 phân số nha. Hội chung nhỏ nhất của mẫu. Tử mình viết lại nguyên. Bây giờ mình tính nè. Mẫu mình đã có 3 rồi, nhân thêm cho 5 cho 7, như vậy tử mình cũng nhân cho 5 cho 7. Mẫu có 5 nhân cho 3 cho 7 thì tử cũng nhân cho 3 cho 7. Mẫu đã có 7, như vậy mình nhân cho đây là cho 3 5. Bây giờ là tính kết quả của các tử. 2 5 là 10, 10 nhân 7 70. 3 3 9, 9 nhân cho 7 63 nha. 5 nhân cho 5 là 25, 25 mình nhân cho 3 75. Rồi. Như vậy thì sao? Mẫu đã giống nhau hết rồi. Mình coi tử nào là số nhỏ nhất, tử này số nhỏ nhất. 1 2 3. Đó, từ đó mình suy ra cái gì? Suy ra nè. 1 là nhỏ nhất nè. 1 nhỏ hơn 2, nhỏ hơn 3. Cho nên mình suy ra cái gì? Cái phân số 1 thì ứng với cái nào? 1 ứng với 3/5. Nó nhỏ hơn 2. 2 đây, 2 ứng với 2/3. Rồi, và nhỏ hơn cái thứ ba. Cái thứ ba thì ứng với 5/7. Đó. Kết quả này các bạn thấy sao? 2/3, 3/5 nhỏ hơn 2/3, nhỏ hơn 5/7. Nó cũng giống như kết quả này nha. Như vậy thì các bạn sao? Mình dùng bội chung nhỏ nhất của tử hoặc là bội chung nhỏ nhất của mẫu, cả hai trường hợp kết quả đều như nhau hết. Nhưng mà khi làm bài tập các bạn để ý nè, nếu mà những con số mà ở trên tử mà nó nhỏ đó, thì các bạn áp dụng bội chung nhỏ nhất của tử. Còn nếu mà mẫu mà con số nhỏ thì mình áp dụng bội chung nhỏ nhất của mẫu nha. Như vậy thì bài toán mình sẽ giải quyết nó nhanh hơn.